không ai đâu. Biết. Trên đi đâu vậy? Đang ấy. Em chờ Hải đưa cháu nó đi bệnh viện. Thằng này một đôi. Dạ? Thằng cái này một đôi. Thằng một. Thằng cái này bị đập đầu á. Anh nhầm rồi, em chờ đưa cháu đó. Này đi Đi bệnh viện về đó. Em chờ. Hoàng đấy ạ, Hoàng nó phải chuyên chế. Gật. Thật chứ.